Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh ngọt nha. Bánh chuối kết hợp với bánh da lợn lá dứa, chan thêm nước cốt dừa béo béo nữa. Chuối thì ngọt, thơm, dẻo, mềm. Cái lớp da lợn thì thơm và béo. Có màu lá dứa cũng ngon miệng nữa, dai dai mềm mềm. Ăn kết hợp cũng ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Trước hết mình sẽ làm cái lớp chuối. Mình có một chén bột gạo 150g. Cùng với 50g bột năng nữa, là hai loại này là 200g nè. 3 muỗng canh đường, có đường nâu thì dùng, còn không có dùng đường cát. Thêm chút xíu muối nữa nha, cho bánh nó đậm đà hơn. 300ml nước cốt dừa để chút nữa mình pha vào trong cái phần bột cho bánh chuối. Một chén bột gạo 150g cho vào trong thau. 50g bột năng hay là bột mì tinh. Rồi thêm tí xíu muối nữa luôn. 3 muỗng canh đường này là mình thấy bánh nó ngon đậm đà nha. Mình dùng đường cát vàng, đường mía. 300ml nước cốt dừa cho hết vô luôn. Còn các bạn thích cái bánh mà nó không có béo á, nó giảm béo á, thì mình dùng nước cốt dảo. Ở đây là mình dùng nước cốt đặc luôn á. Nước cốt đặc cho phần bánh chuối. Khuấy đều lên. Bột của mình nó sẽ hơi đặc một chút xíu, nhưng mà các bạn khuấy đi để cho nó tan ra. Tại vì trừ hao chút mình còn cho chuối vô nữa, làm lỏng quá là cho chuối vô nó bị nhão bánh. Bột đã khuấy tan mịn rồi, bây giờ để qua bên nha, cho bột này nó nghỉ để nó nở ra. Tiếp theo là 50g bột gạo cho phần bánh da lợn và 100g bột năng. Cũng thêm chút xíu muối. 150g đường là khoảng nửa chén. 100ml nước lá dứa này mình xay ra xong mình có tủ lạnh đó, cho nó lắng xuống để nó có màu đẹp. Và 200ml nước cốt dừa cũng là nước cốt đặc luôn ha. Mình làm bánh cho nó béo béo á. Là tổng cộng 300ml chất lỏng với 150g bột, là tỷ lệ mình dùng 1 bột và 2 nước á. Nếu mà ăn nhiều ăn ít thì các bạn cũng có thể nhân chia ra. Mình làm vậy là cái lớp da lợn của mình nó dai ngon, nó không có bị mềm. Khuấy đều cho bột của mình nó hòa tan, cũng để yên cho nó nghỉ để nó nở. Cái phần chuối ha. Chuối xiêm á, càng chín mùi thì càng ngon. Còn chín mà chưa có tới á, là bánh chuối nó dễ bị chát lắm, nó không có ngọt nhiều. Mình sẽ lột ở đây, trái này cũng lớn nên mình dùng khoảng 6 trái nha. Còn các bạn dùng chuối nhỏ hơn thì 7 trái hoặc là 8 trái cũng được nữa. Chuối mùi nó ngọt nhiều. Lột xong mình để qua bên. Do là nó mùi quá rồi nên là mình sẽ bóp nó ra cho nó dễ. Còn mà chuối chưa có được mùi lắm thì các bạn có thể dùng cây dao mình cắt nhỏ nhỏ rồi cái mình bóp ra cũng được. Hoặc là cho vào trong cái bọc á, các bạn đập nó dập ra. Đây, chuối mình làm xong rồi nè. Nó có cái độ nhựa cũng ngon. Rồi cho hết vào trong cái thau bột trắng. Các bạn cũng trộn đều lên nha, cho bột và chuối nó hòa lẫn với nhau. Đây cái công thức này mình thấy bánh chuối nó ngon lắm, nó dai dai mềm mềm và nó có cái chuối nhiều á. Cái khuôn 22 mình quét sơn lớp dầu cho nó đừng có bị dính khuôn, chút hấp bánh ra cái bánh của mình nó không có bị dính. Mình lấy ra nó dễ hơn, rồi đem cái khuôn đi hấp nóng nha. Hấp cái khuôn cho nóng rồi nấu nước cho nó sôi. Bây giờ mình sẽ cho một lớp nước lá dứa vô. Cái phần bột lá dứa chia ra làm 2 lớp. Một lớp này mình hấp 8 phút với lửa lớn. Đủ thời gian là mở nắp kiểm tra. Cái phần bột ở bên trên nó đặc vậy là được nè. Rồi tiếp theo là cái lớp bột chuối. Mình sẽ cho cái phần chuối vô chính giữa nha, cho hết cái tô bột chuối vô luôn. 2 lớp hai bên đó sẽ là da lợn, còn lớp chính giữa là bánh chuối. Cái bột chuối vậy là nó đặc sệt vừa ngon á. Rồi mình sẽ hấp lớp này 10 phút với lửa lớn luôn. Đủ thời gian thì các bạn cho tiếp cái lớp da lợn cuối cùng vô. Lớp bên trên. Cái lớp da lợn lá dứa để ủ vô nó thơm quá chừng. Rồi mình sẽ hấp lửa trung bình 20 phút cho khuôn bánh nó chín hẳn luôn ha. Không cần lửa lớn quá đâu. Trong thời gian hấp các bạn có thể xả hơi nước vài lần á, để cho hơi nước nó đừng có nhỏ vào khuôn bánh. Thì đủ thời gian là mình tắt bếp là bánh nó chín ngon rồi. Mình lấy bánh ra thì chờ cho nó nguội nha.
Bánh càng nguội thì mình lấy ra khỏi khuôn nó mới dễ, nó không có bị dính khuôn. Khuôn bánh lá dứa nhìn tươi tắn quá chừng luôn. Mình để cái lá dứa mình xay xong á, cất tủ lạnh nó 1 đêm 2 đêm mà là nó lắng xuống, thì cái nước ở bên dưới nó sẽ đẹp, nó không có bị đắng. Các bạn cho bao nhiêu nó cũng không đắng hết trơn á, chắc cái nước trong bỏ đi rồi đó. Đây, khuôn bánh ngon quá chừng ha. Mình cắt ra từng cái lát ra cho các bạn xem nè. 2 lớp da lợn màu xanh, lá dứa kết hợp với 1 lớp bánh chuối ở chính giữa. Còn các bạn thích cái bánh chuối của mình nó có màu đẹp hơn thì cũng có thể cho thay cái đường cát bằng cái đường thốt nốt, rồi cái mình nấu tan ra trộn vào trong chuối thì nó cũng đẹp, hoặc là cho chút xíu màu vàng vô nó cũng đẹp nha. Mình đây mình để làm tự nhiên không có cho màu, cho chút xíu đường cát mía là nó cũng đẹp rồi. Mình cắt ra những cái lát mỏng mỏng nhỏ nhỏ vậy nè. Bánh này nếu mà có ý tưởng làm bán thì các bạn cứ áp dụng nha, làm bán cũng ngon lắm á. Nó lạ, ít có ai bán mà lại ngon nữa. Thèm bánh chuối hay là thèm bánh da lợn gì cũng ăn chung một món được luôn, không có cần phải làm 2 món riêng. Mình cắt ra làm cái khuôn này là thấy nó vừa ăn á. Cái khuôn 22 vô cái bột này là nó vừa, làm đầy khuôn luôn, ngon quá chừng ha. Nhìn cái bánh chuối, bánh da lợn này, cái màu xanh của da lợn nó vừa mắt quá chừng, nó không có lợt quá. Còn cái bánh chuối thì nó dai dai dẻo dẻo, kết hợp với 2 lớp bột, vậy là nó vừa ăn. Ăn không cũng ngon, hoặc là mình làm thêm nước cốt dừa chan lên cũng ngon luôn. Có thêm nước cốt dừa thì thêm chút xíu đậu phộng rang với mè rang lên, nó sẽ béo hơn, nó đậm đà hơn ha. Đây, một miếng bánh nè, kết hợp 2 loại, chan thêm nước cốt dừa, hoặc là các bạn chấm nước cốt dừa riêng chấm vô nó béo béo, ăn nó càng ngon hơn. Dẻo dẻo mềm mềm, thơm thơm, béo béo, ngọt đậm đà luôn. Có cái mùi vị của lá dứa và cái hương vị từ chuối chín. Ăn một món bánh mà ra tới 2 hương vị. Mình thấy có nước cốt dừa chan vô nó hấp dẫn hơn Thường ăn bánh da lợn thì ít có ăn nước cốt dừa, nhưng mà ở đây là do là có bánh chuối nên chàng thêm lớp nước cốt dừa. Cái bánh của mình dai dai mềm mềm, vừa ăn lắm. Các bạn để cả ngày nó cũng vẫn ngon nha, nó không có bị cứng lắm đâu. Mình thấy bánh này làm dễ mà ăn ngon. Còn các bạn mà thích cho nó mềm hơn nữa thì trong công thức có thể thêm chút xíu nước, nhưng mà mình thấy vậy cũng ngon lắm rồi. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh và bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ mình với ha. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.